thật nữa cơ. Đó cũng chính là lý do mà các trang mạng xã hội ở Anh đã phải chặn toàn bộ những bài viết liên quan tới nhập cư và Hồi giáo. Và cái ý kiến này nó sâu tới mức sự việc mặc dù đã xảy ra cách đây 1 năm, thế nhưng mà người dân Anh họ vẫn chỉ tin vào những cái tin đồn vô căn cứ. Họ vẫn chỉ thích xuống đường để biểu tình chống chính phủ mà thôi. Họ lấy lý do chính phủ không cho bàn luận về nhập cư, về Hồi giáo là không được tự do ngôn luận rồi. Thậm chí những người quá khích họ còn ném gạch đá, ném pháo sáng vào cảnh sát, họ phóng hỏa tô tấn công bài viết liên quan tới nhập cư và Hồi giáo. Và cái ý kiến này nó sâu tới mức sự việc mặc dù đã xảy ra cách đây